Rồi, xin chào tất cả mọi người. Hôm nay mình lại quay trở lại đây. Rất cảm ơn suốt trong khoảng thời gian qua thì mọi người cũng đã ủng hộ và đã xem theo dõi kênh rất là nhiều. Thì mình mong rằng những ai mà chưa biết tới đã qua coi xem qua kênh hãy nhấn nút đăng ký và ủng hộ mình để mình có thêm nhiều động lực. Mình sẽ sắp xếp thời gian để mình ra nhiều video hơn, ra càng nhiều càng tốt. Những cái gì đó mình sẽ chia sẻ lên trên đây, và những cái máy ví dụ như máy công nghệ nào mới hay là cái nào nó đặc biệt, hoặc là những cái phần mà sửa chữa máy gì đó mình sẽ chia sẻ lên cho anh em thợ cũng như mọi người cùng xem và để tìm hiểu nó, để biết ha, chia sẻ với nhau trên đây. Rồi hôm nay vô chủ đề chính thì cái con máy này là ngày xưa mình đã bán cho anh khách rất là lâu rồi, lâu lắm rồi. Anh xài cái máy nhìn thấy ghê không? Đó, nhìn là biết là thời gian theo năm tháng xài rất là ghê gớm, cày rất là ghê, chưa có bị trục trặc gì hết á. Hôm nay anh mang tới là ngày xưa là con máy này mặc định của nó là dây trong, cấp dây trong. Đó, bây giờ mình sẽ mở cái vỏ máy ra cho mọi người xem bên trong nha. Đó, xài rất là lâu luôn. Đây. Đó. Thấy không? Bo mạch vẫn còn ngon lành nữa chưa? Đó, xài quá khá lâu rồi. Hồi xưa là dây nó là dây trong như thế này nè. Đó, motor nằm trong ha. Motor cuộn dây nằm ở trên máy luôn. Thì thời điểm đó lúc mà khách mua ảnh yêu cầu là chuyển ra dây rời chuyển ra con rùa ngoài như thế này nè. Đó, bây giờ anh xài thời gian lâu rồi, ảnh không cần nữa, ảnh không cần di chuyển ở trong xưởng nữa. Và bây giờ anh chuyển qua cái hình thức mà anh làm cái đồ gia công khác rồi. Anh không còn làm cửa sắt hay là làm cái gì mà để kéo dài kéo xa nữa. Đó, cho nên là mấy anh thợ chỉ cần ngồi tại chỗ thôi. Cho nên là anh mang qua đây, anh yêu cầu là chuyển ngược về dây trong lại. Mà con máy vẫn còn hàng rất là ngon lành luôn ha. Con này là MiX 200 Dynawell. Dynawell sử dụng điện một pha ha. Rồi mình đã chuyển xong rồi. Trong cái giai đoạn chuyển thì nó lâu quá cho nên mình không có quay cái công đoạn đó. Thì chuyển lại thì nó rất là đơn giản thôi, nhưng mà những cái đồ này lắp lại nó hơi cực, tại nó mấy cái đồ cũng hơi cũ rồi đó. Đó, rồi mình đã chuyển xong hết tất cả mọi thứ rồi, mình lắp dây sẵn luôn, đấu khí rồi. Bây giờ mình sẽ test lại cho mọi người cùng xem nha. Đó, ví dụ như từ con máy dây trong như thế này, mình có thể chuyển ra dây rời, mình để lắp cái bộ rùa ngoài á, muốn bao nhiêu mét cũng được. Nhưng mà cực cái là mọi người biết không, tại vì cái này á, khi mà muốn chuyển ra mà chỉnh trên con rùa luôn á cũng vẫn được, thì tốn thêm cái tiền dây điều khiển á, dây điều khiển thêm 2 cái biến trở để đấu đi ra nữa. Thì cái đó không quan trọng lắm, thì quan trọng mình đi dây điều khiển thôi. Còn ngày xưa mình chuyển theo cái kiểu đơn giản thôi, ví dụ như là motor đi ra ngoài là 2 dây và thêm 2 dây công tắc cò súng nữa là chỉ có 4 dây, dây điều khiển chỉ có 4 thôi. Đó, thì thêm 6 dây của cái 2 cái biến trở chỉnh lửa với chỉnh dây nữa là tổng cộng là bao nhiêu? Là 10 ruột. Đó, dây điều khiển thì 10 ruột. Đó, 10 ruột thì mình sẽ chỉnh lên ngay con rùa luôn. Còn cái này là chỉnh trên ngay máy mà con rùa kéo đi xa thì mình cũng hơi khó ha, cũng hơi khó chịu tí. Đó, còn ví dụ như mọi người có yêu cầu thì mình chuyển hết luôn. Mình đấu đi ra ngoài con rùa để mình chỉnh ngoài con rùa. Đó, như vậy. Con máy này có cả chức năng hàn que nữa ha. Rồi bây giờ mình chỉ thử mix lại thôi. Đó, mình đã làm xong rồi. Đây. Con máy này rất là lâu rồi. Trên dưới 7-8 năm rồi đó. Trên dưới 7-8 năm rồi mà vẫn còn ngon lành như vậy nè. Nó chỉ chuyển lại dây trong thôi là hàng thôi. Vẫn còn ngon lành ha. Đó, này là do cái súng nó bị vướng, cái súng mình thử máy nhiều quá, nó bị vướng nè. Rồi, thử thêm một đường nữa, ngọt ngào nữa rồi bắt đầu mình gửi trả cho anh khách thôi. Súng nó vướng quá ta. Súng này mấy hôm nay thử nhiều quá rồi cái bắt đầu cái ruột nó bị dập á, không ngon ha. Cho tốc độ dây lên tí đi. Ampe đó, rồi.
lành cành đào, thấy chưa mọi người, thấy không? Đó, mịn màng chưa? Lên miếng lửa coi. Rồi, làm một đường nữa nha. Quá ngon. Con máy xài trên 7-8 năm rồi mà xài vẫn bình thường, chưa bị trục trặc gì hết, chưa có dấu hiệu gì hết, chưa có sửa chữa gì đây hết. Bộ mạch còn ngon lành hết, không? Quá đỉnh luôn. Con máy hàng rất là ngọt ngào ha, biến thế xuyến ha, cuộn kháng to. Rồi đó, đây là motor là từ xưa tới giờ là xài tới bây giờ vẫn còn ngon lành, không có gì hết. Đó, vẫn còn ngon lành, chưa có gì cả. Máy nhìn bo mạch, nhìn bụi bẩn theo thời gian ghê không? Nhìn cái máy nhìn không ra luôn à. Rồi, ok, mình sẽ liên lạc cho anh khách và gửi trả lại ảnh và là tính tiền cái công phí, tiền phí mình thay, mình chuyển về thôi. Rồi, ok, xin chào tất cả mọi người, cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi video nha. Hãy nhấn chuông, đăng ký kênh ủng hộ mình ha. Rồi, xin chào.